Trong thế giới đầy biến động ngày nay, chúng ta thường chạy theo danh vọng, địa vị và những thành tựu hữu hình. Nhưng đằng sau mỗi dự án thành công, mỗi cộng đồng phát triển và mỗi tổ chức kiên cường, luôn có một sức mạnh vô hình, một bàn tay dẫn dắt định hình hành trình. Sức mạnh này chính là vai trò lãnh đạo. Nó không chỉ đơn thuần là một chức danh được trao cho ai đó, mà là một trách nhiệm sâu sắc, một cam kết lèo lái con thuyền vượt qua cả những vùng biển lặng sóng và những cơn bão dữ dội. Vai trò lãnh đạo đích thực là nghệ thuật nhìn thấy tiềm năng nơi người khác chỉ thấy vấn đề, là xây dựng những cây cầu nơi người khác chỉ thấy chia cắt, và thắp sáng con đường cho người khác nối theo. Đó chính là nền tảng mà trên đó sự tiến bộ và thành công chung được xây dựng, một động cơ thầm lặng nhưng mạnh mẽ thúc đẩy chúng ta tiến lên. Hãy thử nghĩ xem, trong bất kỳ nhóm nào, từ một gia đình nhỏ đến một tập đoàn đa quốc gia, sự hiện diện của một nhà lãnh đạo mạnh mẽ sẽ thay đổi mọi thứ. Họ là người tạo ra không khí, định hình văn hóa và truyền cảm hứng về một mục đích chung. Nếu không có sự dẫn dắt này, một đội nhóm có thể dễ dàng lạc lối, trở thành một tập hợp các cá nhân làm việc riêng lẻ, thay vì một đơn vị gắn kết cùng hướng tới một mục tiêu chung. Một nhà lãnh đạo thực sự hiểu rằng vai trò của họ không phải là ra lệnh, mà là phục vụ, không phải là yêu cầu, mà là truyền cảm hứng. Họ là sợi dây vô hình dệt, nên những tài năng cá nhân thành một tấm thảm đẹp đẽ, vững chắc của thành tựu tập thể, biển hỗn loạn thành trật tự và nghi ngờ thành niềm tin vững chắc. Tầm quan trọng của vai trò lãnh đạo không chỉ giới hạn trong phòng họp hay chiến trường, nó được dệt vào chính cấu trúc xã hội của chúng ta. Mỗi phong trào xã hội vĩ đại, mỗi đột phá khoa học và mỗi cuộc cách mạng nghệ thuật đều được khơi nguồn bởi một nhà lãnh đạo dám mơ ước về một thực tại khác. Họ là chất xúc tác cho sự thay đổi, là những cá nhân dám thách thức hiện trạng và khuyến khích chúng ta nhìn xa hơn những giới hạn của mình. Tầm nhìn của họ trở thành khát vọng chung của chúng ta, lòng dũng cảm của họ trở thành sức mạnh tập thể của chúng ta. Trong thế giới phức tạp và không ngừng thay đổi này, nhu cầu về những nhà lãnh đạo chân thực, giàu lòng trắc ẩn và có tầm nhìn chưa bao giờ trở nên cấp thiết hơn. Họ là những chiếc neo trong cơn bão, là kim chỉ nằm dẫn lời chúng ta đến một tương lai tươi sáng, đầy hy vọng cho tất cả mọi người. Chúng ta đang sống trong một kỷ nguyên được định nghĩa bởi sự thay đổi không ngừng và những thách thức chưa từng có. Từ những cuộc khủng hoảng toàn cầu đến những đấu tranh cá nhân, con đường phía trước thường có vẻ không rõ ràng và đáng sợ. Chính trong những khoảnh khắc không chắc chắn này, giá trị thực sự của vai trò lãnh đạo mới tỏa sáng rực rỡ nhất. Một nhà lãnh đạo không chỉ cung cấp định hướng, họ còn mang lại sự ổn định, hy vọng và cảm giác thuộc về. Họ nhắc nhở chúng ta rằng chúng ta mạnh mẽ hơn khi ở bên nhau, và rằng ngay cả những trở ngại đang gờm nhất cũng có thể được vượt qua bằng sự đoàn kết, kiên cường và một tầm nhìn chung. Vai trò lãnh đạo không phải là có tất cả các câu trả lời, mà là tạo ra một môi trường nơi mọi người cảm thấy được trao quyền để cùng nhau tìm ra chúng. Đó là yếu tố thiết yếu biến tiềm năng thành hiện thực. Một nhà lãnh đạo, trước hết là một thuyền trưởng, người đứng vững chãi ở vị trí điều khiển. Vai trò này đòi hỏi sự quyết đoán không lấy chuyển và một định hướng rõ ràng. Giống như thuyền trưởng điều hướng con tàu qua những vùng biển hiểm trở, một nhà lãnh đạo phải vạch ra lộ trình, đưa ra những quyết định khó khăn khi bão tố nổi lên, và chịu trách nhiệm cuối cùng về sự an toàn và thành công của thủy thủ đoàn. Điều này không chỉ đòi hỏi lòng dũng cảm, mà còn cả tư duy chiến lược và khả năng nhìn nhận bức tranh tổng thể. Họ phải phân tích tình hình, cân nhắc rủi ro và đưa ra những lựa chọn phục vụ lợi ích tốt nhất của toàn đội. Sự tự tin của họ trở thành điểm tựa của đời, mang lại cảm giác an toàn và tin tưởng, cho phép mọi người tập trung vào công việc mà không sợ hãi. Ngoài việc là một thuyền trưởng, một nhà lãnh đạo vĩ đại, còn là một người dẫn lối, một người khai sáng, mở ra những khả năng mới. Họ không chỉ ra lệnh, họ khơi dậy tiềm năng trong mọi người. Vai trò này là về việc nuôi dưỡng một văn hóa tò mò, đổi mới và học hỏi không ngừng. Một nhà lãnh đạo với vai trò người dẫn lời thách thức tư duy thông thường và khuyến khích đội nhóm của mình khám phá những vùng đất chưa được biết đến. Họ đặt ra những câu hỏi mạnh mẽ, giới thiệu những góc nhìn mới và tạo ra một không gian an toàn để thử nghiệm và thậm chí là thất bại. Họ hiểu rằng sự phát triển thực sự xảy ra bên ngoài vùng an toàn. Bằng cách soi sáng những con đường mới và khuyến khích tư duy sáng tạo, họ biến một đội nhóm từ những người chỉ biết làm theo thành một nhóm những người chủ động giải quyết vấn đề. Hơn nữa, một nhà lãnh đạo phải là một nguồn cảm hứng mạnh mẽ, một nàng thơ khơi dậy niềm đam mê và sự cam kết. Đây có lẽ là khía cạnh kỳ diệu nhất của vai trò lãnh đạo. Đó không phải là thứ bạn có thể học từ sách giáo khoa, nó đến từ trái tim. Một nhà lãnh đạo truyền cảm hứng, truyền đạt tầm nhìn của họ, với niềm đam mê và sự tin tưởng đến mức nó trở nên lan tỏa. Họ kể những câu chuyện gây tiếng vang, ăn mừng những thành công nhỏ
và kết nối công việc hàng ngày của đội nhóm với một mục đích lớn hơn, có ý nghĩa. Năng lượng của họ dễ lây lan, nâng cao tinh thần và thúc đẩy mọi người cống hiến hết mình. Họ khiến mọi người tin không chỉ vào sứ mệnh mà còn vào chính bản thân họ. Mối liên kết cảm xúc này là thứ thúc đẩy nỗ lực phi thường và biến một công việc thành một tiếng gọi. Và vai trò này, thuyền trưởng, người dẫn lời và nguồn cảm hứng, có mối liên hệ sâu sắc. Một thuyền trưởng quyết đoán mà không có tầm nhìn chỉ là một người quản lý công việc. Một người dẫn lối sáng tạo mà không có sức mạnh để đưa ra những quyết định khó khăn, có thể dẫn dắt đội nhóm đi chệch hướng. Và một nguồn cảm hứng mà không có định hướng rõ ràng có thể tạo ra nhiều hứng thú nhưng không có kết quả. Nghệ thuật thực sự của vai trò lãnh đạo nằm ở việc cân bằng những khía cạnh này. Nó đòi hỏi sự quyết đoán của một thuyền trưởng, sự khôn ngoan của một người dẫn lối và trái tim của một nguồn cảm hứng. Một nhà lãnh đạo thể hiện những phẩm chất này không chỉ quản lý một đội nhóm, họ xây dựng một di sản về sự trao quyền, đổi mới và thành công chung tồn tại lâu dài sau khi dự án hoàn thành. Trong bất kỳ nhóm nào, gồm những cá nhân tài năng, những bất đồng và xung đột là điều không thể tránh khỏi. Đây là lúc nhà lãnh đạo phải đóng vai trò là người hòa giải, người trung gian, đảm bảo sự công bằng và duy trì sự đoàn kết. Vai trò này đòi hỏi sự kiên nhẫn, sự vô tư và kỹ năng lắng nghe đặc biệt. Một người hòa giải không đứng về phía nào hay áp đặt ý muốn của mình. Thay vào đó, họ tạo ra một môi trường an toàn, nơi mỗi tiếng nói đều có thể được lắng nghe và tôn trọng. Họ giúp đội nhóm vượt qua những cuộc trò chuyện khó khăn, tìm kiếm điểm chung và biến những xung đột tiềm ẩn thành cơ hội để hiểu biết và hợp tác tốt hơn. Bằng cách đóng vai trò là người hòa giải công bằng và cân bằng, nhà lãnh đạo đảm bảo rằng năng lượng của đội nhóm tập trung vào các mục tiêu chung, chứ không phải vào các tranh chấp nội bộ, xây dựng nền tảng của sự tin cậy và tôn trọng lẫn nhau. Ngoài việc giải quyết xung đột, một nhà lãnh đạo vĩ đại còn đóng vai trò là một người bạn và một người cố vấn. Đây là vai trò cá nhân nhất và có lẽ có tác động lớn nhất mà họ đảm nhiệm. Đó là việc nhìn nhận mọi thành viên trong nhóm, không chỉ là một nhân viên, mà là một con người toàn diện với những ước mơ, nỗi sợ hãi và khát vọng của riêng họ. Một nhà lãnh đạo với vai trò người bạn thể hiện sự đồng cảm chân thành, lắng nghe trong những lúc khó khăn và ăn mừng những cột mốc cá nhân cùng với những thành tựu chuyên môn. Mối liên kết con người này nuôi dưỡng lòng trung thành sâu sắc và cảm giác an toàn về tâm lý. Khi mọi người cảm thấy được nhìn nhận, được trân trọng và được quan tâm, họ sẵn sàng dễ bị tổn thương hơn, chấp nhận rủi ro và cống hiến hết mình cho công việc. Đây là cốt lõi của việc xây dựng một đội nhóm thực sự. Khía cạnh cố vấn của vai trò này là về cam kết phát triển. Một nhà lãnh đạo cổ vẫn không chỉ giao việc, họ chủ động đầu tư vào sự phát triển của nhân viên. Họ xác định điểm mạnh cá nhân và tạo cơ hội để họ tỏa sáng. Họ đưa ra phản hồi mang tính xây dựng với sự tử tế, hướng dẫn để khắc phục điểm yếu và ủng hộ sự nghiệp của các thành viên trong nhóm. Họ tìm thấy niềm vui không chỉ trong thành công của riêng mình, mà còn trong việc chứng kiến người khác thành công và phát triển vượt ra ngoài vai trò hiện tại của họ. Hành động nuôi dưỡng tài năng này đảm bảo sức khỏe lâu dài của tổ chức, tạo ra một nguồn lãnh đạo tương lai sẵn sàng tiếp tục sứ mệnh với sự tự tin và kỹ năng. Cuối cùng, vai trò của người hòa giải, người bạn và người cố vấn là về việc xây dựng một cộng đồng vững mạnh, kiên cường và hỗ trợ. Một nhà lãnh đạo xuất sắc trong những lĩnh vực này tạo ra không chỉ một đội nhóm hiệu suất cao, họ nuôi dưỡng một gia đình làm việc. Đây là một môi trường nơi mọi người cảm thấy an toàn để là chính mình, được hỗ trợ trong quá trình phát triển và được kết nối bằng một mối quan hệ tin cậy và tình đồng chí. Văn hóa tích cực này trở thành tài sản lớn nhất của tổ chức, thu hút và giữ chân những tài năng hàng đầu và cho phép đội nhóm vượt qua mọi khó khăn cùng nhau. Nó biến nơi làm việc từ một nơi mọi người phải đến thành một nơi họ muốn đến. Đó là chìa khóa cuối cùng để thành công bền vững. Tóm lại, vai trò của một nhà lãnh đạo không phải là một vị trí đơn lẻ cố định mà là một hành trình năng động và đa diện. Đó là việc đảm nhận nhiều vai trò với sự duyên dáng và khôn ngoan, sự quyết đoán của một thuyền trưởng, tầm nhìn của một người dẫn lối, niềm đam mê của một nguồn cảm hứng, sự công bằng của một người hòa giải và sự đồng cảm của một người bạn. Mỗi vai trò này đều thiết yếu, đan xen vào nhau để tạo ra một phong cách lãnh đạo vừa hiệu quả, vừa nhân văn. Thước đo thực sự của một nhà lãnh đạo không nằm ở các báo cáo hàng quý hay lợi nhuận, mà ở sự phát triển của con người, sự kiên cường của đội nhóm và văn hóa tích cực mà họ vun đắp. Tác động của họ là một hiệu ứng lan tỏa vượt xa nơi làm việc. Ảnh hưởng của một nhà lãnh đạo vĩ đại
không chỉ định hình tổ chức của họ mà còn cả cộng đồng rộng lớn hơn và các thế hệ mai sau. Bằng cách trao quyền cho các cá nhân, thúc đẩy đổi mới và đề cao sự chính trực, họ tạo ra một di sản thay đổi tích cực. Những người họ cố vấn sẽ tiếp tục trở thành những nhà lãnh đạo, mang theo những giá trị của sự đồng cảm, lòng dũng cảm và sự hợp tác. Bằng cách này, tác động của một nhà lãnh đạo có thể vang vọng qua thời gian, truyền cảm hứng cho vô số người khác để lãnh đạo có mục đích và đóng góp độc đáo của riêng họ cho thế giới. Công việc của họ xây dựng một xã hội mạnh mẽ hơn, tử tế hơn và tiến bộ hơn cho tất cả mọi người, chứng tỏ rằng vai trò lãnh đạo là hành động phục vụ cao cả nhất. Thế giới ngày nay cần nhiều nhà lãnh đạo như vậy hơn. Chúng ta cần những cá nhân sẵn sàng đứng lên, không phải vì quyền lực hay danh tiếng, mà vì cơ hội sâu sắc để tạo ra sự khác biệt trong cuộc sống của người khác. Vai trò lãnh đạo là một sự lựa chọn và một thực hành liên tục, có thể tiếp cận được với bất kỳ ai sẵn sàng lắng nghe, học hỏi và phục vụ bằng một trái tim rộng mở. Đó là sức mạnh có thể đoàn kết chúng ta, truyền cảm hứng cho chúng ta vượt qua những thách thức lớn nhất và dẫn dắt chúng ta đến một tương lai chung tràn đầy hy vọng và khả năng. Di sản của một nhà lãnh đạo thực sự không được ghi trên đá, mà trong trái tim và khối óc của những người mà họ đã truyền cảm hứng. Vì vậy, đừng chỉ chờ đợi những nhà lãnh đạo vĩ đại xuất hiện, hãy cố gắng trở thành họ trong cuộc sống của chính chúng ta, trong gia đình, nơi làm việc và cộng đồng của chúng ta. Hãy chọn lãnh đạo bằng lòng trắc ẩn và lòng dũng cảm. Nếu thông điệp này gây được tiếng vang với bạn, hãy chia sẻ nó với người truyền cảm hứng cho bạn. Hãy lan tỏa năng lượng tích cực này và xây dựng một tương lai nơi mọi người đều được trao quyền để lãnh đạo. Hãy thích, chia sẻ và đăng ký để xem thêm nội dung truyền cảm hứng. Hãy cùng nhau xây dựng một cộng đồng các nhà lãnh đạo. Cảm ơn bạn đã lắng nghe.